Tiếp tục các bạn, tiếp tục múc đất san nền. Công việc hàng ngày của ô tô máy xúc. Sáng nay thời tiết hơi âm u. Đang múc đất san nền để làm cho bà con ở khu vực này con đường bê tông. Đây là sâu lũy xe làng này các bác. Sâu lũy xe làng. Rất nhanh, tí được xe.
xe nữa đây các bác. Rất nhanh. Một xe nữa đây các bác. Tiếp tục xúc đất san nền này các bác.